Xin chào các bạn rất thân mến. Những chiếc bánh bò mình vừa mới làm xong trông rất là xinh đẹp nè, nở bung ra luôn. Và rễ tre thì khỏi chê luôn, màu đẹp và nó mềm dai. Để 3 ngày đảm bảo với các bạn là không bị khô và cứng. Như cái bánh này thì nó nở bung ra và nó nứt rất là đẹp. Còn như cái bánh này nó cũng nứt nhưng mà nó nứt ít thôi, bởi vì cái khuôn nó chẹt và nó có cái độ loe cho nên nó nứt ít. Và cái này thì nó khum á các bạn, cho nên khi mà nó nở là nó sẽ bung ra. Còn rễ tre thì cái nào cũng như nhau, mình sẽ vẽ ra cho các bạn xem nè. Nở xốp và rất là nhiều rễ tre nè. Cái bánh nhỏ thôi nhưng mà các bạn nhìn thấy cái rễ tre nó cũng rất là dài nè, và nó mềm lắm. Và tất cả những cái nguyên liệu để làm bánh bò cũng đơn giản lắm các bạn, chỉ có bột gạo. Ở đây thì tôi dùng bột gạo của Thái, các bạn dùng bột nào cũng được, có thể dùng bột Tài Ký đều được các bạn nhé. Và có thêm một ít bột năng nữa để các bạn làm cho cái bánh bò nó dai và nó ngon hơn. Ngoài ra còn có cơm rượu dùng để làm bánh bò rất là ngon nè các bạn. Cơm rượu này thì hôm trước tôi đã chia sẻ đến các bạn và có nói là sẽ dùng cơm rượu để làm bánh bò. Thêm một chút muối nữa để làm cho cái bánh bò nó đậm đà, và nước này sẽ dùng để nhồi bột. Để bắt đầu công việc thì chúng ta sẽ đi chia bột ra, trộn bột và chúng ta nhồi bột nhé. Tôi dùng 400g bột. Với 400g bột thì tôi dùng ở đây là 40g bột năng, là 10% các bạn nhé. Cứ 100g bột gạo thì các bạn cho 10g bột năng. Và 1/2 muỗng cà phê muối, 2g. Và cùng với 200g cơm rượu. Thì ở trong này nó có cả nước với lại viên luôn các bạn nhé. Chúng ta sẽ cho vào đây và trộn lên. Nhồi bột các bạn rửa tay sạch sẽ và chúng ta dùng tay không để trộn nhồi thì nó sẽ đều, mình cảm nhận được nó rõ ràng hơn đó. Thì các bạn vừa nhồi vừa bóp cho cái cơm rượu này nó hòa tan vào với lại bột luôn nè. Đó, các bạn làm như thế này ha. Sau đó thì sẽ cho nước vào đây và chúng ta nhồi bột. Dùng 250ml nước cho vào đây, trộn đều lên và chúng ta nhồi bột. Vừa trộn các bạn vừa bóp nhé, bóp để cho nó tan cái cơm rượu ra trong cái bột này với nước. Và cái thao tác bóp này cũng sẽ giúp cho bột dẻo ra nè các bạn, thì bánh bò mới dai mới ngon nè. Thao tác này nó hơi mỏi tay một chút, các bạn cố gắng để có được cái mẻ bánh bò ngon thì các bạn cố gắng nha. Bóp khoảng 30 phút, bóp đến khi nào mà mình thấy nó dẻo mà nó mịn, thật là mịn thì chúng ta dừng lại. Thì cái thời gian mà các bạn làm nó lâu hay mau còn tùy thuộc vào cái lượng bột nữa. Nếu mà các bạn làm ít hơn thì nó nhanh hơn. Các bạn có máy thì đưa ra đánh nó nhanh lắm. Cái này nhồi cũng giống như là nhồi bột làm bánh mì thôi. Nè, bây giờ mình vét thì nó không có còn dính chân nữa nè. Đó, lúc này thì bột nó dẻo mà các bạn, nó dẻo nhưng mà nó xốp nha. Khi mà các bạn nhồi thì thấy nó nặng tay mà nó lại xốp. Đó, bây giờ thì bột không còn dính thau nữa là các bạn vét nó đi theo cái cục bột á. Tuy là nó lỏng nhưng mà nó đi theo, nó sạch thau là nó không có dính thau nữa là được rồi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đem đi ủ nha. Bột đó sau khi nhồi xong thì các bạn ủ cho mình từ 6 đến 8 tiếng, hoặc các bạn có thể ủ qua đêm. Và để cho cái bột lên men tốt hơn, các bạn sẽ ngâm ở trong cái thau nước ấm nha. Thì cái nước này nó ấm các bạn, giống như các bạn pha tắm vậy đó. Nó khoảng cỡ 45 độ thì mình ủ nó ở trong này nó sẽ nhanh lên men hơn. Khi mà các bạn ủ bột gần đủ giờ rồi thì chúng ta sẽ đi làm bước công việc thứ hai là nấu nước đường. Khi mà nhồi bột tôi đã dùng 250ml nước rồi. Bây giờ thì cái phần mình nấu nước đường này tôi sẽ dùng 600ml nước dừa tươi và 200g đường. Các bạn có thể dùng 600ml nước lọc tiếp cũng được. Nhưng nếu mà các bạn dùng nước lọc thì các bạn cần phải tăng thêm đường, chứ nếu không bánh nó sẽ lạc.
và bật bếp nấu cho tan đường. Đấy, bây giờ thì đường cũng đã tan hết rồi nè, và cái nước nó nóng có khói rồi nè, các bạn không cần phải nấu sôi hẳn đâu nha. Đưa ra và để cho nó nguội. Các bạn để ấm ấm 38-40 độ thì lúc đó chúng ta sẽ cho vào trong bột và trộn lại. Thưa các bạn, bột đó sau khi nhồi xong đó, thì các bạn ủ cho mình từ 6 đến 8 tiếng, hoặc các bạn có thể ủ qua đêm. Vâng, đây thì bột mình đã ủ được 8 tiếng này các bạn. Bây giờ nó nở ra nè, khí ở trong này nó nhiều lắm cho nên nó đã đẩy cái màng bọc thực phẩm căng lên giống như quả bóng này các bạn, căng lên luôn này. Mình sẽ mở ra nha. Đó, nó thơm đó, nó thơm mùi men của cơm rượu á. Đây. Đó, khi mà mình đảo lên các bạn nghe thấy cái tiếng của cái bọt khí nó bể ra đó, nó xốp ghê chưa, rất là xốp luôn. Bây giờ thì các bạn sẽ cho nước đường vào đây nha. Khi mà nhồi bột thì tôi đã dùng 250 ml nước rồi. Như vậy là cái lượng nước mà các bạn dùng cho bột là nó gấp đôi nha. Và cái nước đường này á, các bạn để cho nó nguội 38 đến 40 độ nha, đừng để nóng quá, nó sẽ làm cho chết men á. Thì cái nhiệt độ 38 đến 40 độ này á, nếu mà không có cái nhiệt kế để đo thì nó cũng nóng cỡ như một người đang bị sốt cao thôi à các bạn. Mình cho vào đây một ít, mình khuấy trước đi để cho nó hòa tan đều đi, chứ các bạn cho hết vào đây mình khuấy khó lắm. Bây giờ khi mình khuấy lại là bọt khí nó nhiều lên nè các bạn. Và nó cũng còn tùy thuộc vào cái cơm rượu của các bạn nữa nhé. Nếu mà cái cơm rượu mà nó không có đủ cái độ mà lên men, nó không ngon đó, thì mình làm bánh bò ra nó cũng sẽ không ngon. Khi mà khuấy các bạn miết cái muỗng hay là cái vá xuống dưới cái thau cho nó sát để cho nó lên hết cái bột luôn nè. Bây giờ thì hòa tan như thế này được rồi, chúng ta sẽ đi lược cái bột này lại cho nó trong, nó mịn. Đây là cái phần cơm rượu á. Cơm rượu khi mà nó thành cơm rượu rồi thì nó dai á, những cái hạt nếp thì nó dai, nó thành phao á. Giờ nó có cái xác nè. Sau khi lược bột rồi các bạn chia ra nha. Nếu như mà mình muốn làm thêm màu thì các bạn chia ra. Hôm nay mình sẽ làm hai màu là màu của hoa đậu biếc và màu vàng của quả dành dành. Khi chia bột các bạn khuấy lên nha, để mình lấy lên cho đều á. Một màu mình sử dụng cái quả dành dành để làm thì bạn Vinh Trần có muốn nhờ mình quay cái quả dành dành để cho bạn thấy. Thì đây là cái quả dành dành mình mua ở trên Shopee, và mình đâm dập nó ra rồi thì nấu nhỏ lửa sẽ lược ra được cái nước màu vàng như thế này, nó rất là đậm đặc nha các bạn. Mình cho vào đây một muỗng canh. Nếu mà các bạn muốn lợt hơn thì các bạn cho ít hơn, cũng như là ngược lại, nếu thích đậm thì lại cho thêm. Cái màu vàng của quả dành dành này nó được cái ưu điểm là màu đẹp, không có bị mất màu, rất bền màu và không mùi không vị. Màu thứ hai sẽ là màu của hoa đậu biếc. Thì hoa đậu biếc cũng vậy, hoa tươi đó các bạn. Các bạn ngâm với lại nước nóng hoặc là có thể nấu nhỏ lửa. Cái màu hoa đậu biếc mình sẽ làm lợt lợt như thế này thôi. Mình thích cái bánh bò có màu nó nhẹ nhàng á, đây là mình làm màu lợt thôi. Các bạn thích đậm thì có thể cho thêm màu hoa đậu biếc vào. Tiếp tục ủ thêm một lần nữa. Bột đó mình sẽ ủ lại lần 2, thì các bạn ủ 2 tiếng đã đưa đi hấp được rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn để thêm 3 đến 4 tiếng á, thì nó sẽ lên men nhiều, nó sẽ thơm cái mùi rượu nhiều hơn, thơm cái mùi bánh bò nhiều hơn, và nó có cái độ chua hơn một chút.
Thì tùy theo các bạn thích, mình chua ít thì các bạn ủ 2 tiếng thôi. Và nếu như mà các bạn thích nó có cái hương thơm của bánh bò nhiều và cái men rượu nhiều thì các bạn ủ 3 đến 4 tiếng. Và cái nhiệt độ của mình ở đây là 32 đến 35 độ, cho nên mình để ủ bình thường như thế này. Thưa các bạn, bây giờ chúng ta sẽ đi chuẩn bị những cái khuôn để đổ bánh bò. Thì các bạn có cái gì thì dùng cái đó, không có khuôn thì các bạn có thể dùng những cái chén hoặc là những cái chung. Thì ở đây tôi có những cái khuôn như thế này nè, và tôi sẽ quét dầu vào đây. Các bạn quét dầu vào đây để khi mà chúng ta làm bánh bò mình hấp nó không có bị dính á. Thưa các bạn, bột mình ủ lần 2 đây đã được 3 tiếng rồi nè. Thì 2 tiếng các bạn đã đem đi hấp được rồi. Nếu mà các bạn muốn cho nó chua nhiều hơn thì các bạn để lâu hơn, là 3 đến 4 tiếng là tối đa nha. Và bây giờ thì mình sẽ lấy ra và chúng ta đưa bánh đi hấp. Các bạn khuấy cho nó đều lên nhé, bột nó nóng ở dưới này nè. Lúc này cái bột nó xốp lắm đó các bạn, rất xốp như thế này thì sẽ nhiều rễ tre và nó bông. Sẽ hấp bánh bò bằng cái nồi cơm điện này. Bây giờ nước nó cũng đã sôi rồi nè, mình sẽ cho những cái khuôn này vào đây để cho nó nóng khuôn. Lưu ý với các bạn là khi mà hấp bánh bò các bạn cho khuôn vào và để cho nó thiệt là nóng, để cho nó sôi mạnh khoảng 2-3 phút gì đó cho cái khuôn nó nóng dữ rồi các bạn hãy cho bột vào thì cái bánh nó mới nở và nó sẽ có rễ tre nhiều. Còn nếu như mà các bạn để cái khuôn chưa có nóng, mình đổ bột vô thì cái bánh nó sẽ bị chai, nó không được nở ha. Đây, những cái khuôn lúc này nó đã nóng rồi, mình sẽ cho cái bột vào đây nha. Trước khi mà cho vào ca này thì các bạn khuấy đều lên, tại vì cái bột nó rất là nhanh lóng xuống dưới. Hấp bánh bò là lửa phải lớn các bạn nhé. Và mình sẽ dùng một cái khăn phủ lên trên đây để cho cái hơi nước nó không có rỏ xuống bánh á các bạn. Các bạn đậy nắp lại và hấp cho mình 20 phút. Vì cái khuôn này nó nhỏ và nó mỏng cho nên là mình chỉ hấp 20 phút thôi, tùy theo khuôn các bạn nha. Nếu mà các bạn dùng khuôn lớn và dày hơn thì mình hấp 30 phút. Bây giờ thì bánh bò mình hấp đã được 20 phút rồi. Các bạn tạm tắt nó đi ha. Mình cho nó lên cái nút hâm rồi mình mở ra nè. Wow, quá trời đẹp luôn mà thơm nữa. Những cái chung mà nó cao như thế này thì nó nở rất là tốt nè. Còn những cái chung mà thấp thì cái độ tỏa của nó ra nhiều cho nên nó không có cái nở bông như thế này. Nếu mà các bạn mà thích bánh bò hấp nở bung ra như thế này thì các bạn lựa những cái chung á, nó chung nó ôm nó cao như thế này nè. Vâng, thưa các bạn, những chiếc bánh bò mình vừa mới làm xong trông rất là xinh đẹp nè, nở bung ra luôn. Và rễ tre thì khỏi chê luôn, màu đẹp và nó mềm dai. Để 3 ngày đảm bảo với các bạn là không bị khô và cứng. Như cái bánh này thì nó nở bung ra và nó nứt rất là đẹp. Còn như cái bánh này nó cũng nứt nhưng mà nó nứt ít thôi, bởi vì cái khuôn nó chẹp và nó có cái độ loe cho nên nó nứt ít. Và cái này thì nó khum á các bạn, cho nên khi mà nó nở là nó sẽ bung ra. Còn rễ tre thì cái nào cũng như nhau, mình sẽ bẻ ra cho các bạn xem nè. Nở xốp và rất là nhiều rễ tre nhé. Cái bánh nhỏ thôi nhưng mà các bạn nhìn thấy cái rễ tre nó cũng rất là dài nè, và nó mềm lắm, ăn nó dai dai, cái vị ngọt thì vừa phải thôi các bạn. Và cái bánh này mình làm không có dùng nước cốt dừa, cho nên là với cái nhiệt độ 30 đến 32 độ hiện tại này mình có thể để ở cái nhiệt độ phòng được 3 ngày không có bị hư đâu các bạn. Chúc cho các bạn làm thành công và ăn ngon nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.